Em xin mến chào tất cả các bác nhé. Hiện nay ở địa phương em thì cái mô hình trồng cây sầu riêng được bà con quan tâm và phát triển rất mạnh. Và trong quá trình trồng và chăm sóc cây sầu riêng thì hiện nay đang xảy ra một cái hiện tượng là nhiễm một số cái loại bệnh rất khó điều trị. Và một trong các cái loại bệnh đó là ảnh hưởng trực tiếp đến cái sản lượng của cây sầu riêng là cái bệnh thán thư. Hôm nay em sẽ cùng với các bác nghiên cứu và chia sẻ về cái bệnh này và cái cách khắc phục làm sao để cho vườn sầu riêng của chúng ta nó đạt được cái hiệu quả và cái năng suất cao nhất. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Đời Tỷ Ong. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Đây là toàn bộ cái vườn sầu riêng hiện nay đang cho ra rất nhiều trái các bác ạ. Và trên vườn này cũng đang xảy ra cái hiện tượng bị bệnh thán thư. Và bác ấy đang tiến hành để xử lý. Và nhân tiện đây thì em cũng đến quay để chia sẻ cùng với các bác về cái tác nhân, điều kiện gây bệnh và một số cái biện pháp phòng trừ làm sao cho hiệu quả nhất mà hiện nay ở vườn này đang áp dụng, với mong muốn là góp một phần nhỏ vào cái hiệu quả trong công tác trồng và chăm sóc cây sầu riêng, phát triển kinh tế của bà con nông dân chúng ta. Bệnh thán thư là một trong các cái bệnh gây hại nặng nề cho cây sầu riêng và không chỉ tấn công trên lá mà ở giai đoạn cây đang mang hoa và trái non cũng sẽ bị ảnh hưởng rất nghiêm trọng. Vì vậy là đòi hỏi chúng ta cần phải chú trọng kỹ lưỡng đến trong công tác chăm sóc và với phương châm là phòng bệnh hơn chữa bệnh các bác nhé. Đối với cái bệnh thán thư này thì cái tác nhân gây bệnh của nó chủ yếu là do các cái loại nấm và đặc biệt nấm Collestridium nó gây ra. Và đây là cái chủng nấm chủ yếu gây bệnh thán thư và chúng gây hại phát triển mạnh vào cái thời điểm vào mùa mưa. Chính nhờ vào sự trợ giúp và điều kiện ngoại cảnh như là nhiệt độ ẩm thấp, gió mạnh là sẽ làm lây lan cái bào tử nấm này từ cây bị nhiễm trực tiếp và nhiễm sang những cái cây khỏe mạnh và lan xuống đất. Và đặc biệt là nó sẽ lây nhiễm theo cái nguồn nước trong quá trình chúng ta tưới tiêu. Cái điều kiện để cái loại nấm này nó phát triển là vào mùa mưa, khi nhiệt độ không khí tăng cao kèm theo cái mật độ vườn chúng ta trồng quá dày sẽ tạo điều kiện tốt cho cái nấm này nó phát triển và lây lan rất nhanh chóng các bạn. Đặc biệt là các cái vườn có cái thế đất trũng thì dễ bị đọng nước, và chứ mưa dầm ấy, lúc đó cái nấm này sẽ nhiễm xuống đất và dễ dàng tấn công vào các cái vùng rễ của cây. Khi cây sầu riêng của chúng ta bị cái bệnh này thì cũng dễ phát hiện thôi. Nó có biểu hiện ở trên lá và trên bông, trên trái. Khi chúng ta quan sát bằng mắt thường chúng ta có thể thấy được. Đối với cái biểu hiện trên lá thì thán thư nó gây hại chủ yếu là ở các cái lá già và lá bánh tẻ, chứ các cái lá non là cũng ít khi bị các bác ạ. Đối với các cái vết bệnh thì bắt đầu thường là từ chóp lá hoặc là rìa mép của lá và sau đó lây lan rộng ra một phần hoặc toàn bộ các lá. Cái đặc trưng của bệnh thán thư thì nó ban đầu sẽ tạo thành các cái vòng tròn đồng tâm và xuất hiện ở những cái đường vân gợn sóng và có màu nâu sẫm. Và những cái lá nó bị nặng thì sẽ bị khô hoàn toàn và rụng dần và dẫn đến cây kém phát triển. Và nếu cái bệnh này lây lan nhiều có thể dẫn đến chết cây. Ngoài cái nấm này nó tấn công trên lá thì nó còn có cái biểu hiện ở trên bông và trên trái sầu riêng. Ở cái giai đoạn cây sầu riêng của chúng ta đang ra bông và ra trái non ấy, thì nếu bị nấm tấn công thì sẽ xuất hiện những cái đốm đen li ti trên bông. Và đó là các cái ổ bao tử nấm và dễ lây lan nhanh chóng. Vì đối với cây sầu riêng khi ra bông là các bông sẽ ra rất nhiều và san sát nhau. Đối với trên trái non ấy thì sẽ tạo thành những cái mảng nấm lớn và nhỏ hình tròn màu đen.
Khi nhiễm cái bệnh này thì sẽ dẫn tới các cái bông và cái trái nó sẽ bị lan rộng và thối dần và nó sẽ bị rụng. Thì ngoài các cái biểu hiện của nấm tấn công vào các vị trí như lá, bông và trái thì đối với cái loại bệnh thán thư này nó cũng dễ lây nhiễm qua cái bộ phận rễ các bác nhé. Đặc biệt là trong quá trình mùa mưa hoặc là chúng ta tưới tiêu là cái nguồn bệnh này nó sẽ lây lan theo cái nguồn nước. Vì cái loại nấm này nó có cái dạng sợi và khi lan xuống đất sẽ tấn công vào các cái bộ rễ của cây. Chúng sẽ kéo thành các cái tơ và nhanh chóng phủ kín các cái phần rễ khi tiếp xúc. Và khi cái bộ rễ bị cái nấm nó ký sinh ở phần chóp rễ thì sẽ dẫn đến việc thối đen và cái rễ nó bị co lại và phần dẫn đến là cây phát triển kém và xảy ra cái hiện tượng rụng lá và cây nó còi cọc. Thì đối với cái ảnh hưởng của cái bệnh này thì đòi hỏi người trồng chúng ta cần phải quan tâm và sử dụng các cái biện pháp phòng trừ. Và thường bà con nông dân chúng ta sẽ sử dụng các cái biện pháp như là biện pháp canh tác, biện pháp sinh học và biện pháp hóa học để phòng trừ cái bệnh này, đảm bảo cho nó đạt được cái hiệu quả cao. Đối với biện pháp canh tác thì chúng ta lưu ý những cái mật độ trồng. Khi chúng ta trồng cây thì chúng ta trồng không quá dày để tạo cho vườn được cái sự thông thoáng và phân tầng của cây sầu riêng. Thường thì bà con chúng ta trồng khoảng cách giữa hai cây từ 9 đến 10 mét. Đối với những cái vườn chúng ta trồng cây quá dày sẽ là tạo điều kiện rất thuận lợi cho cái bệnh thán thư này nó lây lan và phát triển rất mạnh. Khi cây sầu riêng cái giai đoạn đầu ra bông và quả non thì chúng ta cũng lưu ý cái việc tỉa bông và tỉa quả sao cho đảm bảo sự thông thoáng, và đặc biệt lưu ý tỉa những cái bông và quả ở các cái đầu cành. Và chúng ta tỉa bỏ những cái bông và quả có hiện tượng bị bệnh và chúng ta đưa ra khỏi khu vực vườn để tránh bị nó lây nhiễm sang những cái cây và những cái quả đang khỏe mạnh, tránh nó lây nhiễm sang toàn bộ các cây và có thể là bị lây nhiễm sang cả vườn các bác nhé. Bên cạnh đó thì ngoài cái việc bón phân hóa học để cân bằng dinh dưỡng cho cây thì chúng ta cần phải bổ sung thêm các cái loại phân hữu cơ như phân chuồng hoai, đạm cá, đạm đậu nành, vân vân, và một số cái loại phân vi sinh có cái hàm lượng đạm cao, và với mục đích là để làm cho đất tăng cái sự tơi xốp và các cái chất hữu cơ dễ tiêu cho cây hấp thụ tốt hơn. Vì thế cây cũng có cái sức khỏe để đề kháng tốt hơn với các cái loại bệnh. Cái biện pháp thứ hai là cũng rất hiệu quả, đó là các cái biện pháp về sinh học. Là các bác có thể sử dụng phân bón lá, một số cái loại phân bón lá sinh học và được chiết xuất từ thảo mộc và chứa các cái khoáng chất, vi lượng, chất hữu cơ và cung cấp dưỡng chất cho cây trồng. Và đồng thời đối với các cái loại chất này nó có cái tác dụng cải tạo đất và phát triển tốt cái hệ thống vi sinh vật ở đất, và đặc biệt giúp cho phòng trừ hiệu quả các cái loại nấm và sâu bệnh để tấn công vào cây trồng. Đối với các loại phân bón lá sinh học thì chúng ta cũng nên mua ở các cái cơ sở cung cấp phân bón có chất lượng và uy tín. Thường thì đối với các cái loại phân bón lá thì chúng ta thường pha với nước và tưới vòng quanh tán cây định kỳ từ 1 đến 2 tuần liên tục, và cũng có thể sử dụng phun đều trên các cái tán lá và thân cây. Đặc biệt là khi xảy ra cái hiện tượng cái nấm này nó tấn công trên lá. Và bên cạnh đó thì chúng ta có thể áp dụng đồng thời với cái biện pháp thứ ba là biện pháp hóa học. Thì các bác nên sử dụng các cái loại thuốc có cái hoạt chất gốc đồng và để phòng trừ bệnh thán thư. Riêng đối với cái loại thuốc có gốc đồng trị bệnh thán thư hiện nay rất hiệu quả. Và đó là cũng là một trong những cái loại thuốc phổ biến trong quá trình chúng ta
phòng trị nấm cái bệnh thán thư trên các cái loại cây trồng hiện nay. Vì trên thực tế thì cái bệnh thán thư này nó không chỉ gây hại điển hình trên cây sầu riêng mà còn tấn công ở rất nhiều các cái loại cây trồng khác. Vì vậy các bác cần phải thường xuyên thăm vườn và phát hiện sớm các cái loại nấm, đặc biệt là rất dễ phát tán trong không khí và nguồn nước như cái bệnh thán thư. Và từ đó chúng ta đưa ra những cái biện pháp khắc phục làm sao hiệu quả nhất, nó không ảnh hưởng đến cái mùa vụ của chúng ta. Khi cây sầu riêng của chúng ta ra những trái đã to thì chúng ta thường xuyên kiểm tra và cắt bỏ hoàn toàn những cái trái có hiện tượng bị nấm tấn công. Và chúng ta đưa ra khỏi khu vực vườn cây trồng của chúng ta để tránh trường hợp nó lây nhiễm sang những cái vị trí, những quả khác và những cây khác ở trong vườn. Quá trình trồng và chăm sóc thì các bác cũng nên lưu ý cái quy trình tưới nước và bón phân sao cho nó phù hợp. Quá trình tưới nước chúng ta tưới quá nhiều nước dẫn đến nước chảy tràn lan trên vườn thì đây cũng là một cái đường để cho cái bệnh này nó lây lan sang những vị trí khác. Đây ra trong cái vườn này hiện nay cũng đang xảy ra cái hiện tượng thán thư rất nhiều các bác ạ. Và hiện nay bác ấy đang áp dụng các cái biện pháp để phòng trừ. Và đối với những cái vườn sầu riêng đang ra rất nhiều trái như thế này mà chúng ta không áp dụng những cái biện pháp sao cho hiệu quả cao nhất thì để xảy ra hiện tượng cây nó bị yếu và rụng trái thì rất đáng tiếc, ảnh hưởng rất lớn đến cái nguồn thu nhập của người nông dân của chúng ta. Và đặc biệt trong cái thời điểm này, cái giá sầu riêng trên thị trường hiện nay rất cao. Như giá các nhà vườn hiện nay bán ra cho các lái buôn giá đang lên đến 80.000 một kg các bạn. Và đối với sầu riêng được giá từ 70-80.000 một kg trở lên thì đối với giá thành này thì thu nhập rất cao các bác. Thường một cây sầu riêng cho ra trái như hiện nay, như ở vườn này thì thu nhập cái sản lượng nó được khoảng từ 2 đến 3 tạ trên một cây. Như vậy là em cũng vừa cùng với các bác tìm hiểu về cái bệnh thán thư trên cây sầu riêng, trong đó tìm hiểu về cái tác nhân gây bệnh, cái điều kiện bệnh phát sinh và một số cái biện pháp phòng trừ bệnh thán thư trên cây sầu riêng. Rất mong những chia sẻ của em sẽ góp một phần vào cái hiệu quả trong cái việc trồng và chăm sóc cây sầu riêng của bà con nông dân chúng ta. Em xin dừng video ở đây nhé. Em xin kính chào tạm biệt tất cả các bác. Kính chúc các bác sức khỏe và có một vụ mùa bội thu như ý. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.